dù khó khăn bao nhiêu anh em vẫn tới kịp thời tới cùng với địa phương để coi như là quy tập các hài cốt càng sớm càng tốt. Rất mong phải tìm được những các bác các chú mà còn các sinh phẩm còn được cái tên là quý giá lắm. Với cái góc độ là anh em trong đội quá trình tìm cũng mong mỏi là tìm được cái danh tính cho các bác. Đấy, để trả tên cho các bác. Từ nguồn tin do ông Sô Hổn, cựu giao liên người Chăm từng hoạt động tại bệnh xá Trúc Bạch thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cung cấp, đầu tháng 7 năm 2026, đội K51 đã huy động lực lượng tìm kiếm xung quanh khu vực núi Hòn Ông, xã Tây Sơn. Dù địa hình đồi núi qua thời gian đã có nhiều thay đổi, lực lượng chức năng vẫn kiên trì khảo sát thực địa,